Tớ bỗng tỉnh ngộ, có khả năng nhìn thấy đồng hồ đếm ngược sinh mệnh của mọi người. Ngay lúc tớ livestream xem bói, lại bị một anh chàng truyền bóc phốt nghi ngờ. Cậu có lương tâm không vậy? Xem bói xong chắc chắn đòi tiền ngay chứ gì. Tớ nhìn đồng hồ đếm ngược trên đầu anh ta, mỉm cười nhẹ, nếu không có gì bất ngờ. Cậu còn 5 giây nữa thôi. Nhưng anh bóc phốt kia lại khinh khỉnh. Hừ, 5 giây á? Cơm thì ăn bừa được, nhưng lời thì không nói bậy đâu. Chưa kịp dứt câu, trước mặt bao nhiêu dân mạng, anh ta bị một người áo đen làm ngất xỉu. Trong phòng thẩm vấn, cảnh sát đưa ra ảnh chụp người áo đen. Cậu có quen người này không? Không quen, lúc livestream tớ có nói. Tớ thấy được đồng hồ đếm ngược sinh mệnh, đúng không? Đúng. Cảnh sát thở dài. Chàng trai, đừng nói bừa nhé. Giờ cái chết của Phong Lượng bị cậu đoán trúng. Cậu khó mà thoát khỏi nghi ngờ đấy. Phong Lượng chính là anh chàng bóc phốt ngã quỵ trong livestream của tớ. Tớ hơi bất đắc dĩ, tớ thật sự có khả năng đó. Nhưng số mệnh của anh ta liên quan gì tới tớ chứ? Vậy cậu nói xem, tớ còn sống được bao lâu? Chú cứu được nhiều người. Trên người có công đức, còn 43 năm và 7 tháng tuổi thọ. Chị cảnh sát bên cạnh chen vào. Cảnh sát nào mà chẳng có chút công đức. Cậu dựa vào thông tin có sẵn để đoán bừa thôi. Tớ có thể nghi ngờ cậu nói dối. Nhưng công đức lớn nhất của chú là 11 năm trước cứu được 36 mạng người. Câu này vừa thốt ra, cả phòng im phăng phắc. Đến khi thẩm vấn xong, cảnh sát gọi tớ lại. Giới thiệu chút nhé, tớ là Triệu Tín. Có gì cứ liên lạc tớ. Tớ nhắc chú ấy, chú tuy sống lâu, nhưng phải tránh được tai họa 3 ngày nữa. Chị cảnh sát nghe xong khó chịu. Thầy phù vừa bảo chú Triệu sống mấy chục năm, giờ lại nói sắp không xong rồi. Cậu lúc nào cũng có lý nhỉ? Tớ chẳng buồn đáp, chỉ nhìn thẳng Triệu Tín. Tin hay không? Tùy chú thôi. Nói xong tớ quay lưng bước đi. Đến ngày hôm sau mở livestream, đám đông kéo vào xem. Chú Canh là thầy bói xịn hả? Thầy thật sự thấy đồng hồ sinh mệnh luôn sao? Thần thánh quá đi. Nhìn là biết nhân vật mới của công ty. Chắc định lừa tiền. Tớ không tin đâu. Thấy vẫn có người không tin, tớ chẳng giận. Vì tớ đang chuẩn bị nước đi lớn hơn. Mọi người ơi, khả năng tớ có hạn. Mỗi ngày chỉ xem cho 3 người. Sau đó tớ chọn một khán giả có avatar hoa sen. Đó là một mẹ trẻ, ôm một bé sơ sinh gầy yếu. Bác sĩ bảo con tớ yếu từ nhỏ, phải tốn nhiều tiền chữa, nhưng nhà chẳng có đủ. Nên tớ muốn hỏi thầy, bé còn sống được bao lâu? Tớ nhìn đồng hồ trên đầu bé, hơi xót xa. Bé còn 1 năm và 5 tháng. Bình luận lập tức rầm rộ. Sao tàn nhẫn vậy chứ? Dỗi chút cho đỡ buồn cũng được mà. Thầy đúng là thiếu tình người. Mọi người góp tiền cứu bé đi. Tớ góp 500.000. Tớ nhiều tiền. Tớ góp 1 triệu. Tớ là học sinh. Tớ góp nửa tiền mừng tuổi. Thấy bình luận nhiệt tình, mẹ trẻ cảm ơn rối rít. Cảm ơn thầy. Cảm ơn mọi người trước màn hình. Hóa ra bé còn ở với tớ hơn 1 năm. Thế là đủ rồi. Nói xong, mẹ trẻ như người mất hồn, ngẩn ngơ. Người thứ hai là một chú trung niên. Chú ấy rất xúc động. Thầy ơi, chú xây camera về một ông cụ. Đây là bố nuôi của tớ. Ông vừa gặp tai nạn xe. Tớ trăm ngày trăm đêm chỉ mong ông khỏe lại. Nhưng bác sĩ bảo ông suy nội tạng, chẳng còn bao lâu nữa. Nên tớ muốn hỏi ông còn bao nhiêu thời gian. Tớ đáp thật, 3 tháng. Chú nghe xong ngẩn ra, run run nói cảm ơn, rồi tắt video luôn. Bình luận lại rộ lên, bảo tớ quá lạnh lùng. Để người ta đếm ngược từng ngày sống à? Tớ chẳng buồn để ý. Xem xong người thứ 3, rồi tắt livestream. Gần máy tính của tớ có 2 bức ảnh. Một cái là ảnh anh bóc phốt Phong Lượng, bị gạch chéo đỏ. Còn lại là ảnh chú trung niên vừa rồi, để tên Vương Xích. Tớ không nhịn được cười. Cả cuối cùng cũng cắn câu. Ngày thứ 3 vừa mở livestream, Vương Xích nhảy vào mắng, đồ lừa đảo. Tao sẽ báo cáo mày. Chú ấy bảo bác sĩ kiểm tra hôm qua, bố nuôi tao nhiều nhất sống thêm 1 tháng. Mà mày dám lừa tao là 3 tháng.
Bình luận lập tức sôi nổi, biết ngay mà. Làm gì có ai tính được số mệnh. Hắn đâu phải Diêm Vương. Sao biết được thời gian chứ? Chắc chắn lừa tiền. Chẳng học cái tốt. Toàn là màu huyền bí. Vương Xích đắc ý hẳn lên. Mày là thầy bói gì chứ? Cút khỏi đây đi. Nhưng tớ hỏi ngược lại. Chú chắc chứ? Chú không động tay động chân gì với bố nuôi sao? Như bỏ thêm gì vào thuốc chẳng hạn. Chú ấy hoảng loạn. Mày nói bậy gì vậy? Tao làm sao hại ông được? Vậy sao ông giờ chỉ còn 3 ngày? Vương Xích nghe xong hoảng hồn. Làm sao mà được? Sao lại chỉ còn 3 ngày? Có phải mày tính sai không? Vương Xích vô thức đáp, không thể nào. Tao tính kỹ lắm. Ngay giây sau chú ấy mới giật mình, mày gài tao. Nói xong chú ấy tắt video cái rụp. Bình luận bùng nổ luôn. Không lẽ chú ấy thật sự ra tay với bố nuôi? Chỉ để chứng minh thầy là lừa đảo sao? Tàn nhẫn quá đi. Đừng quên anh bóc phốt trước đó. Giờ vẫn còn nằm im nìm kìa. Đợi dân mạng bàn tán xong, tớ chậm rãi lên tiếng. Nếu anh bạn vừa nãy còn xem livestream, tớ nhắc một câu. Chú còn chưa tới 1 tiếng nữa đâu. Tớ biết Vương Xích chắc chắn đang xem. Nói thế là để chú ấy nghe. Sau đó tớ định kết nối người tiếp theo. Nhưng một fan bình luận, đừng vội thầy ơi. Thầy xem này. Đâu ra mơ của Phong Lượng kìa. Bình luận khác đồng loạt ngạc nhiên. Trời ơi, danh bóc phốt của Phong Lượng là giả. Lừa fan đi miền Bắc kiếm tiền mới là thật sao? Thật không? Có thông báo chính thức chưa? Loại người này đi là đáng. Tớ thầm mừng trong lòng. Cuối cùng cũng tới. Nhưng khi tớ định kết nối fan này, điện thoại bỗng reo lên. Anh Phù, xin chào, bọn tôi là cảnh sát. Mời anh tới đồn một chuyến. Tớ lại gặp Triệu Tín. Chú ấy mặt mày nghiêm trọng. Bọn tớ lục soát nhà Phong Lượng. Phát hiện anh ta bề ngoài là bóc phốt. Thực ra dùng chiêu làm nết Aden kiếm tiền lớn. Lừa fan tới vùng miền Bắc. Rồi kiếm tiền từ họ. Loại người này đi cũng đáng. Chỉ tiếc chưa tìm được gã áo đen. Chú ấy định hỏi thêm gì đó. Đột nhiên một anh cảnh sát gọi chú Triệu ra ngoài. Đợi chú ấy quay lại. Mặt mày còn tệ hơn. Vương Xích đi tong rồi. Y chang như cậu đoán trong livestream. Chú ấy gặng hỏi tớ. Phu, rốt của cậu là ai? Cậu có quen họ không? Tớ quen hay không chẳng quan trọng. Quan trọng là tớ không làm họ ngã quỵ. Nghe giọng chú ấy. Nếu cậu thật sự có khả năng siêu phàm thế, nhớ đừng dùng nó để làm chuyện xấu nhé. Tớ nghe xong bật cười. Tớ từ trước đến giờ, người không đụng tớ. Tớ chẳng đụng người. Sau đó tớ hỏi chú về vụ Phong Lượng. Chú điều tra được bao nhiêu rồi? Đây là thông tin mật. Tớ nhắc chú, cẩn thận kẻ đứng sau trả thù đấy. Chú ấy như hiểu ra gì đó. Mai là ngày thứ 3 rồi. Vậy tai họa của tớ là do điều tra Phong Lượng sao? Chú thật sự không quan tâm an toàn bản thân nhỉ? Nói xong tớ ngầu lòi bước đi. Ngày thứ 4 livestream, tớ không kết nối ai. Hôm nay chúng ta tám chuyện chút nhé. Mọi người tò mò sao Vương Xích đi trước đúng không? Đợi số người xem kha khá, tớ bắt đầu kể. Bố nuôi thật ra rất tinh danh. Ông nhận ra ý đồ của Vương Xích, nên chơi một cú lật kèo siêu đỉnh. Trước đó Vương Xích để thể hiện hiếu thảo, ăn ở cùng bố nuôi. Cơm nước giống y chang nhau, nên bố nuôi đổi phần cơm có gia vị đặc biệt sang cho Vương Xích luôn. Còn vì sao bố nuôi chỉ còn 1 tháng? Là vì Vương Xích lén giở trò chỗ khác mà ông không để ý. Bình luận bắt đầu rôm rả. Nghe nói công việc Vương Xích không đơn giản, nên mới cần cắp di sản của bố nuôi. Thăm tiền thế chắc dính truyền tiêu rồi. Biết đâu ngoài kia còn bao nuôi vài sinh viên. Có người moi ra được Vương Xích với Phong Lượng làm cùng một công ty luôn. Lúc này một khán giả hỏi tớ, Triệu Tín với Phong Lượng cùng công ty, có phải nghĩa là họ đều lừa người làm nết Aden rồi bán sang miền Bắc không? Tớ thấy cậu đoán trúng phóc. Đúng lúc đó có tin nhắn riêng gửi tới. Cứ livestream tiếp đi. Người hết số mệnh tiếp theo sẽ là cậu.
Cậu ở số 404, tòa 4, khu phố Thanh Hà, quận Lịch Sơn, thành phố Minh Hồ. Đúng không? Phù này, tớ cười khi coi là nguy hiểm được không ta? Rồi tớ bảo khán giả, tớ bổ sung thêm chút thông tin nhé. Phong Lượng phụ trách khâu 1. Lừa người qua mạng. Vương Xích lo khâu 2. Điều hành công ty Net An Đơn vỏ bọc. Để nạn nhân tin sái cổ. Vậy khâu 3 sẽ là ai đây?